Sáng thế ký chương 31. Gia-cốp trở về Ca-na-an. Gia-cốp được nghe lời các con La-ban nói rằng Gia-cốp đã lấy hết gia tài cha ta, và vì nhờ của cha ta nên mới được giàu có dường ấy. Gia-cốp cũng để ý coi nét mặt cậu, nhận biết rằng người chẳng đối ở với mình như trước nữa. Đức Giê-hô-va phán cùng Gia-cốp rằng: hãy trở về xứ của tổ phụ ngươi, chốn bà con ngươi, ta sẽ phù hộ ngươi. Gia-cốp bèn sai người gọi Ra-chên và Lê-a đến nơi cầm bầy súc vật của mình ngoài đồng, và nói cùng họ rằng: ta thấy sắc mặt cha hai ngươi đối cùng ta chẳng còn như trước nữa, nhưng nhờ Đức Chúa Trời của cha ta phù hộ ta. Chánh hai ngươi cũng biết rằng ta đã giúp cha hai ngươi hết sức, còn cha hai ngươi lại khinh bạc và 10 lần thay đổi công giá ta. Nhưng Đức Chúa Trời không cho phép người làm hại ta chút nào. Khi người dạy rằng các con chiên có đốm dùng làm công giá ngươi, quả các con chiên đều sanh con ra có đốm. Còn nếu dạy rằng các con chiên có sọc dùng làm công giá ngươi, quả các con chiên đều sanh ra con có sọc. Thế thì Đức Chúa Trời đã bắt súc vật của cha hai ngươi cho ta đó. Đương trong lúc chiên giao hợp nhau, ta nhướng mắt lên, chim bao thấy các chiên được đương giao hiệp cùng chiên cái đều có sọc, có răng và có đốm. Thiên sứ Đức Chúa Trời phán cùng ta trong mộng rằng: hỡi Gia-cốp. Ta bèn thưa: có tôi đây. Thiên sứ rằng: hãy nhướng mắt lên mà nhìn, hết thảy chiên được đương giao hiệp cùng chiên cái đều có sọc, có răng và có đốm, vì ta đã thấy cách La-ban ăn ở cùng ngươi rồi. Ta đây là Đức Chúa Trời của Bê-tên, tức nơi ngươi đã thoa dầu đầu cây trụ và đã khấn vái ta. Bây giờ hãy đứng dậy, ra khỏi xứ này và trở về xứ của bà con ngươi. Ra-chên và Lê-a đáp cùng người mà rằng: chúng tôi còn một phần chi hay là cơ nghiệp chi nơi nhà cha chúng tôi chăng? Vì người đã gả bán chúng tôi và ăn xài hết tiền bạc bán nữa. Há người chẳng đãi chúng tôi như người dưng ư? Các tài vật mà Đức Chúa Trời đọt nơi tay cha chúng tôi, tức là của chúng tôi và của con cái chúng tôi. Vậy bây giờ chàng hãy làm theo mọi lời Đức Chúa Trời đã phán dạy. Gia-cốp bèn đứng dậy, đỡ vợ và con lên lưng lạc đà, dẫn hết thảy súc vật và của cải mình, tức súc vật mình đã gây dựng ở Pha-đan Aram, đặng trở về cùng I-sát cha mình ở Ca-na-an. Trong lúc La-ban mất đi hớt lông chiên người, thì Ra-chên ăn cắp các pho tượng thờ trong nhà của cha mình. Gia-cốp gạt La-ban vì không nói rằng mình muốn đi trốn. Vậy người đứng dậy, đem theo hết thảy tài vật mình, trốn đi ngang qua sông, chặn thẳng tuốt về núi Ga-la-át. La-ban đuổi theo Gia-cốp. Đến ngày thứ 3, người ta học lại cùng La-ban rằng Gia-cốp đã trốn đi rồi. Người bèn đem các anh mình đuổi theo Gia-cốp trong 7 ngày đường và theo kịp tại núi Ga-la-át. Nhưng trong cơn chim bao lúc ban đêm, Đức Chúa Trời đến cùng La-ban người Aram mà phán rằng: dầu lành, dầu dữ, thế nào ngươi khá giữ mình, đừng nói chi cùng Gia-cốp hết. Vậy La-ban theo kịp Gia-cốp. Và Gia-cốp đương đóng trại trên núi, La-ban và các anh em người cũng đóng trại trên núi Ga-la-át. La-ban nói cùng Gia-cốp rằng: cháu đã làm chi vậy? Cháu đã gạt cậu và dẫn mấy đứa gái cậu như phu tù giặc. Sao trốn nhẹm, gạt và không cho cậu hay trước? Có lẽ cậu đưa đi rất vui vẻ, tiếng hát, tiếng đàn và tiếng trống phụ đưa. Cháu làm cách dại dột vậy, không để cho cậu hôn con trai và con gái cậu. Tai cậu có đủ quyền làm hại cháu, nhưng Đức Chúa Trời của cha cháu đã mách bảo cùng cậu tối qua rằng: dầu lành, dầu dữ, ngươi khá giữ mình, đừng nói chi cùng Gia-cốp hết. Bây giờ vì lòng cháu mong mỏi về nhà cha cháu nên đã ra đi, nhưng cớ sao cháu lại ăn cắp các pho tượng cậu? Gia-cốp đáp rằng: vì cớ tôi e cậu
bắt hai người con gái lại chăng? Nhưng tìm nơi ai được các pho tượng của cậu thì ai đó sẽ bị chết đi. Tại trước mặt các anh em chúng ta, cậu hãy kiểm soát các món nơi tôi đi và hãy cất lấy vật chi thuộc về cậu. Và Jacob vốn không hay rằng gia trên đã trộm mấy pho tượng đó. Vậy Laban vào trại Jacob, trại Lê-a, trại hai người đòi, chẳng tìm được chi hết. Đoạn ở trại Lê-a bước ra đi vào trại ra trên. Vả ra trên có mấy pho tượng đó giấu dưới bành lạc đà, rồi ngồi lên trên. Laban lục soát khắp trại chẳng gặp pho tượng. Nàng bèn thưa cùng cha rằng vì trong mình con có việc riêng của đàn bà nên đứng dậy rước chẳng được, xin Chúa chớ giận con chi hết. Người kiếm nhưng chẳng thấy pho tượng đâu hết. Jacob bèn nổi giận, rầy lộn cùng Laban mà rằng: Tôi có án gì, tội gì mà cậu hầm hầm đuổi theo như vậy? Cậu đã lục soát các đồ hành lý tôi, có kiếm được món chi thuộc về nhà cậu chăng? Hãy đem món đó ra trước mặt anh em tôi, cùng anh em cậu, đặng họ đón xét đôi ta. Kìa, đã 20 năm tôi ăn ở nơi nhà cậu, chiên cùng dê cậu, nào có sạo thai, và tôi chẳng hề ăn thịt chiên đực của bầy cậu bao giờ, cũng chẳng hề đem về cho cậu một con nào bị xé, bằng có chính tôi chịu đền đó thôi. Cậu cứ đòi luôn những con bị ăn cắp ban ngày và ăn trộm ban đêm. Ban ngày tôi chịu nắng nồng, ban đêm chịu lạnh lùng, ngủ nào có an giấc được đâu. Đó, trong 20 năm tôi ở tại nhà cậu là thế. Trong 14 năm giúp việc để được 2 con gái cậu và 6 năm lãnh lấy bầy súc vật của cậu, mà cậu lại còn thay đổi 10 lần công giá. Nếu Đức Chúa Trời của cha tôi, Đức Chúa Trời của Abraham là đấng mà Isaac kính sợ, không phù hộ tôi, chắc bây giờ cậu đuổi tôi ra tay không? Đức Chúa Trời đã xem thấy nỗi đau khổ tôi cùng công việc hai tay tôi làm, nên đêm qua Ngài đã xét công bình rồi đó. Laban đáp cùng Jacob mà rằng các đứa gái này là con của cậu, các đứa trẻ này là trẻ của cậu, các bầy súc vật tức là bầy của cậu, và các vật chi cháu thấy được tức của cậu hết. Ngày nay cậu sẽ làm chi được cùng các con gái hay là các cháu cậu đó? Vậy bây giờ hè chúng ta kết ước nhau để dùng làm chứng cho cậu và cháu. Jacob và Laban lập ước. Jacob lấy một hòn đá dựng đứng lên làm trụ và nói cùng các anh em mình rằng hãy lượm góp đá lại. Chúng bèn góp đá lại, chất thành một đống, rồi ngồi lên trên ăn bữa. Laban đặt tên đống đá đó là Iega Sahaduta, còn Jacob kêu là Galet. Laban nói rằng đống đá này ngày nay làm chứng cho cậu và cháu đó, cho nên chúng ta gọi là Galet, mà cũng có gọi là Mít-ba, vì Laban có nói thêm rằng khi chúng ta phân cách nhau, cầu xin Đức Giê-hô-va coi sóc cậu và cháu. Nếu cháu hành hạ các con gái cậu, nếu cưới vợ khác nữa, thì hãy giữ mình. Chẳng phải người thường soi xét ta đâu, bèn là Đức Chúa Trời làm chứng cho chúng ta vậy. Laban lại nói cùng Jacob rằng, này đống đá, này cây trụ mà cậu đã dựng lên giữa cậu và cháu đây. Đống đá này và cây trụ này làm chứng rằng cậu chẳng qua khỏi đây đi đến nơi cháu, và cháu cũng chẳng vượt khỏi đây đi đến nơi cậu, trong khi có ý muốn làm hại nhau. Cầu xin Đức Chúa Trời của Abraham, Đức Chúa Trời của Na-cô, Đức Chúa Trời của cha các người đó đón xét cho chúng ta. Jacob chỉ đấng của Isaac cha mình kính sợ mà thề. Đoạn người dân một của lễ tại trên núi và mời các anh em mình dùng bánh. Vậy chúng dùng bánh rồi ở ban đêm trên núi. Laban dậy sớm, hôn các con trai và các con gái mình và chúc phước cho, rồi đi trở về nhà. Sáng thế ký chương 32.
Sự hiện thấy của Jacob tại Mahanaim, sự người đi đường và các lễ vật người dâng cho Esau. Jacob cứ đi đường, có thiên sứ Đức Chúa Trời gặp người. Khi Jacob thấy các vị này, nói rằng, ấy là trại quân của Đức Chúa Trời, nên người đặt tên chỗ đó là Mahanaim. Jacob sai sứ giả đến trước cùng Esau, anh mình, ở trong xứ Seir thuộc về địa phận Edom. Người bèn dặn rằng, các ngươi hãy thưa cùng Esau, chúa ta như vậy. Jacob, kẻ tôi tớ Chúa, có nói như vậy rằng, tôi đã ở ngụ tại nhà La-ban đến ngày nay, có bò, lừa, chiên, tôi trai, tớ gái. Vậy, xin sai đi nói cho Chúa hay trước, hầu cho nhờ được ơn trước mặt Chúa tôi. Các sứ giả trở về, nói cùng Jacob rằng, chúng tôi đã đi đến Esau, anh của chủ. Này, người đương đem 400 người đến để rước chủ. Jacob rất sợ hãi và sầu não. Bèn chia các dân đi theo, cùng các bầy chiên, bò, lạc đà, ra làm hai đội mà rằng, nếu Esau đến hãm đánh một trong hai đội, thì đội còn lại sẽ thoát được. Đoạn, Jacob cầu rằng, hỡi Đức Chúa Trời của tổ phụ Abraham tôi, Đức Chúa Trời của cha Isaac tôi, tức là Đức Giê-hô-va, Ngài có phán dạy tôi rằng, hãy trở về xứ ngươi và nơi bà con ngươi, rồi ta sẽ làm ơn cho ngươi. Tôi lấy làm hèn mọn, không đáng chịu các ơn huệ và các điều thành thật mà Ngài đã làm cho kẻ tôi tớ Ngài. Vì lúc trước khi qua sông Giô-đanh chỉ có cây gậy tôi, mà ngày nay tôi lại trở nên hai đội quân này. Vậy, cầu xin Đức Chúa Trời giải cứu tôi khỏi tay Esau, anh tôi, vì e người đến đánh tôi và đánh luôn mẹ với con nữa. Và Ngài có nói rằng, quả thật, ta sẽ làm ơn cho ngươi và làm cho dòng người dõi ngươi đông như cát bãi biển. Người ta sẽ không biết sao đếm được vì đông đúc quá. Người ở ban đêm tại đó lấy các vật hiện có trong tay để làm một của lễ dâng cho Esau, anh mình, là 200 dê cái và 20 dê đực, 200 chiên cái và 20 chiên đực, 30 lạc đà cái, có con đương bú, 40 bò cái và 10 bò đực, 20 lừa cái và 10 lừa con. Rồi giao mỗi bầy riêng ra nơi tay đầy tớ mình và dặn rằng, các ngươi hãy đi trước ta và dẫn bầy này cách một khoảng đến bầy kia. Người dặn tên dẫn bầy đi trước hết như vậy. Khi Esau, anh ta, gặp và hỏi ngươi rằng, ngươi ở với ai, đi đâu, và bầy súc vật trước mặt ngươi đó thuộc về ai, thì hãy thưa rằng, của Jacob, kẻ tôi tớ Chúa, ấy là một lễ gửi dâng cho Esau, chúa tôi, và này, chánh mình người đương theo sau. Jacob cũng dặn y lời cho tên dẫn bầy thứ nhì, thứ ba, và hết thảy người theo coi chừng các bầy. Và lại nói, khi gặp Esau, các ngươi hãy nhớ lời đó, và nói như vậy, này, Jacob, kẻ tôi tớ Chúa, đương theo sau chúng tôi. Vì người thầm nghĩ rằng, mình đem lễ này dâng trước cho Esau nguôi giận đã, rồi mình sẽ giáp mặt sau, có lẽ người tiếp rước mình một cách thuận hiệp đó. Vậy, lễ này đem đi trước, còn người đêm đó ở lại trại. Ban đêm, người thức dậy, dẫn hai vợ, hai tên đòi và 11 con mình đi qua rạch Sa Bốc. Người đem họ qua rạch và hết thảy của cải mình qua nữa. Jacob vật lộn cùng thiên sứ tại núi Phê-ni-ên, đổi tên ra Israel. Và một mình Jacob ở lại, thì có một người vật lộn với mình đến rạng đông. Khi người đó thấy mình không thắng nổi, bèn đánh vào xương hông Jacob. Xương hông liền trật trong khi vật lộn. Người đó bèn nói, trời đã rạng đông rồi, thôi, để cho ta đi. Nhưng Jacob đáp rằng, tôi chẳng cho người đi đâu nếu người không ban phước cho tôi. Người đó hỏi, tên ngươi là chi? Đáp rằng, tên tôi là Jacob. Người lại nói,
tên ngươi sẽ chẳng là Jacob nữa, nhưng tên là Israel, vì ngươi đã có vật lộn cùng Đức Chúa Trời và người ta, ngươi đều được thắng. Jacob hỏi, xin cho tôi biết tên người. Đáp rằng, làm sao ngươi hỏi tên ta? Rồi người này ban phước cho Jacob tại đó. Jacob đặt tên chỗ đó là Pheniên, vì nói rằng tôi đã thấy Đức Chúa Trời đối mặt cùng tôi và linh hồn tôi được giải cứu. Khi qua nơi Pheniên, thấy mặt trời mọc rồi và người đi dẹo cẳng. Bởi cớ đó, cho đến ngày nay, dân Israel chẳng bao giờ ăn gân bắp vế của lối xương hông, vì người đó có đánh vào xương hông Jacob, nơi gân của bắp. Sáng thế ký chương 33. Jacob và Esau hòa hảo nhau. Jacob nhướng mắt lên và nhìn kìa, Esau dẫn 400 người đi đến. Người bèn chia các con cho Lea, Rachel và cho 2 tên đồi. Sắp 2 tên đồi và con cái họ ở trước, kế đến Lea và con cái nàng, Rachel cùng Joseph ở sau chót. Còn người thì đi trước họ và sắp mình xuống đất 7 lần cho đến khi tới gần anh mình. Nhưng Esau chạy đến trước mặt người, ôm tròn cổ mà hôn, rồi 2 anh em đều khóc. Đoạn Esau nhướng mắt lên, thấy mấy người đàn bà và con cái thì hỏi rằng, các người mà em có đó là ai? Đáp rằng, ấy là con cái mà Đức Chúa Trời đã cho kẻ tôi tớ anh. 2 tên đồi và con cái họ lại gần người, sắp mình xuống. Lea và con cái nàng cũng lại gần, sắp mình xuống. Đoạn Rachel và Joseph lại gần và sắp mình xuống. Esau hỏi, toán quân anh đã gặp đi trước đó, em tính làm chi? Đáp rằng, ấy để nhờ được ơn trước mặt Chúa tôi. Esau nói, hỡi em, anh đã được đủ rồi, vậy hãy lấy lại vật chi của em đi. Thưa rằng, xin anh, không, nếu em được ơn trước mặt anh, hãy nhận lấy lễ vật bởi tay em làm ra đi. Vì em thấy được mặt anh khác nào người ta thấy được mặt Đức Chúa Trời, và anh đã đẹp lòng tiếp rước em. Xin anh hãy nhậm lễ vật em đã dâng cho anh, vì Đức Chúa Trời cho em đầy dẫy ân huệ và em có đủ hết. Người nài xin Esau quá, đến đổi phải chịu nhận lấy. Esau nói, hè, ta hãy lên đường, anh sẽ đi trước em. Jacob đáp, Chúa biết rằng các đứa trẻ yếu lắm, và em lại mắc coi chừng chiên và bò cái, đương có con bú. Nếu ép đi mau, chỉ trong 1 ngày, chắc cả bầy phải chết hết. Xin Chúa hãy đi trước kẻ tôi tớ Chúa, còn tôi sẽ đi tới chậm chậm, theo bước một của súc vật đi trước và của các con trẻ, cho đến chừng nào tới nhà Chúa tại xứ Seir. Esau nói, vậy anh xin để lại cùng em một vài người tùy tùng của anh. Jacob đáp, chi vậy, miễn em được nhờ ơn trước mặt Chúa thôi. Nội ngày đó, Esau bắt đường trở về Seir. Jacob dừng tại Sucốt và đóng trại trước thành Sichem. Jacob đi đến Sucốt, bèn cất một nhà cho mình ở và mấy cái liều cho súc vật, cho nên họ đặt tên chốn này là Sucốt. Jacob ở xứ Pha-đan Aram đến thành Sichem thuộc về xứ Canaan, được bình an, người đóng trại trước thành. Bèn mua miếng đất chỗ người đóng trại giá 100 miếng bạc của con Hemo, cha Sichem. Nơi đó, người lập một bàn thờ đặt tên là En-Ohe-Iser. Sáng thế ký, chương 34. Sichem cướp nàng Dina. Nàng Dina, con gái của Lea, sanh cho Jacob, đi ra thăm bọn con gái của xứ đó. Sichem, con trai Hemo, người Hê-phít, hoàng tử xứ đó, thấy nàng thì cướp đi, nằm với nàng và làm điếm nhục nàng. Tâm hồn chàng vấn vít cùng Dina, con gái Jacob, thương mến con gái tơ đó, lấy lời ngon ngọt nói cùng nàng. Sichem nói cùng Hemo, cha mình rằng, hãy cho tôi con gái này làm vợ.
Và Jacob hay được rằng chàng làm hư danh giá Dina, con gái mình, nhưng các con trai mình mắc ở ngoài đồng cùng súc vật, nên người làm thinh đến khi họ trở về. Lúc đó, Hemo, cha Sichem, đến cùng Jacob đặng nói chuyện cùng người. Các con trai Jacob ở ngoài đồng trở về, vừa hay được việc ấy, bèn nổi nóng và giận lắm, vì việc ô danh mà Sichem đã xui cho họ Israel nằm cùng con gái của Jacob là việc chẳng bao giờ nên làm. Hemo nói cùng họ rằng tâm hồn Sichem, con trai tôi đã gian díu cùng con gái các ông, xin hãy gả nàng cho nó làm vợ. Hãy kết xuôi gia cùng nhau, các ông gả con gái cho chúng tôi, rồi cưới các con gái chúng tôi lại. Hãy ở cùng chúng tôi, xứ sẵn dành cho các ông. Hãy ở, buôn bán và dựng cơ nghiệp tại đó. Sichem thưa cùng cha và các anh em của người con gái rằng, xin cho tôi được ơn trước mặt các ông, và điều chi các ông nói, tôi xin nạp cho. Xin hãy đòi một lễ cưới cho lớn, xính nghi cho cao, tôi xin nạp theo y lời các ông nói, nhưng hãy gả con gái đó cho tôi làm vợ. Các con trai Jacob đáp lại cùng Sichem và Hemo cha chàng, cùng dùng mưu nói chuyện với họ, vì Sichem đã làm mất danh giá của Dina, em gái mình. Các người ấy nói rằng, gả em gái chúng tôi cho ai chẳng chịu phép cắt bì, ấy là một việc chúng tôi làm không được, vì sẽ là một nỗi nhút nhơ cho chúng tôi vậy. Chúng tôi sẽ nhậm lời các ông được là khi nào các ông trở nên giống như chúng tôi, tức là mọi người nam chịu phép cắt bì. Vậy chúng tôi sẽ gả con gái chúng tôi cho các ông và sẽ cưới con gái các ông lại. Đoạn ta sẽ ở chung nhau, thành ra một dân mà thôi. Còn nếu không khứng nghe theo lời và không chịu phép cắt bì, thì chúng tôi bắt con gái lại và đi ở nơi khác. Bao nhiêu lời họ nói làm cho đẹp dạ Hemo và Sichem, con trai người. Chàng trẻ tuổi đó không ngần ngại các việc họ đã định, vì con gái của Jacob đẹp lòng chàng. Và chàng đây là một người quý trọng hơn mọi người trong nhà cha mình. Simeon và Levi giết dân thành Sichem. Vậy, Hemo và Sichem, con trai người, đi đến cửa thành mình, nói cùng dân trong thành như vậy. Các người đó ăn ở hòa thuận giữa vòng chúng ta. Vậy, cho họ ở trong xứ đặng buôn bán. Này, xứ cũng rộng cho họ ở. Chúng ta sẽ cưới con gái họ làm vợ và gả các con gái chúng ta lại. Nhưng họ bằng lòng ở cùng chúng ta đặng thành một dân, miễn khi nào các người nam trong bọn mình phải chịu phép cắt bì, chính như mọi người nam của họ vậy. Thế thì, há rằng các súc vật, các tài sản và các bầy của họ sẽ chẳng thuộc về chúng ta sao? Thôi, ta hãy nhận theo họ điều đó đi, để họ ở chung cùng chúng ta. Mọi người đi ra cửa thành mình, chịu nghe theo lời Hemo và Sichem, con trai người, và hết thảy người nam đi ra cửa thành mình đều chịu phép cắt bì. Đến ngày thứ 3, khi mọi người đương đau đớn, thì hai con trai Jacob là Simeon và Levi, anh nàng Dina, cầm mỗi người một thanh gươm, thừa khi ai nấy yên ổn, xông vào thành giết hết thảy người nam. Hai người lại lấy gươm giết Hemo và Sichem, con trai người, đem nàng Dina ra khỏi nhà Sichem rồi đi. Vì cớ họ làm mất danh giá em gái mình, nên các con trai Jacob xông vào những xác chết và phá cướp thành, bắt các bầy chiên, bò, lừa cùng vật chi trong thành và ngoài đồng, cướp đem đi hết tài vật, các con trẻ và đàn bà cùng mọi vật chi ở trong nhà vậy. Jacob bèn nói cùng Simeon và Levi rằng, bày xui cho tao bối rối, làm cho dân xứ này là người Canaan và người Pherezit oán ghét tao vậy. Tao đây chỉ có ít người, nếu họ hiệp lại đánh tao, thì chắc tao và nội nhà đều bị tàn hại. Đáp rằng, chúng tôi nỡ chịu người ta đãi em gái chúng tôi như con đỉ sa.
Sáng thế ký chương 35. Gia-cốp dẹp các pho tượng trong nhà. Đức Chúa Trời phán cùng Gia-cốp rằng: hãy trỗi dậy, đi lên Bê-tên mà ở, và hãy lập nơi đó một bàn thờ cho Đức Chúa Trời, là đấng hiện ra cùng ngươi đương lúc chạy trốn khỏi Ê-sao anh ngươi. Gia-cốp bèn nói cùng vợ con và mọi kẻ đi theo mình rằng: hãy dẹp các tượng thần ngoại bang khỏi giữa các ngươi, làm cho mình được thanh sạch và thay áo sống đi. Đoạn, chúng ta hãy trỗi dậy đi đến Bê-tên. Nơi đó ta sẽ lập một bàn thờ cho Đức Chúa Trời, là đấng đã trả lời ta trong lúc nguy hiểm và đã phù hộ ta trong khi đi đường. Họ bèn đưa cho Gia-cốp các tượng thần ngoại bang của mình và các vòng đeo nơi tai, rồi người chôn mấy vật đó dưới gốc cây dẻ bộp gần thành Si-chem. Gia-cốp lập bàn thờ tại Bê-tên. Đoạn, chúng khởi hành. Đức Chúa Trời bèn giáng sự kinh hãi cho các thành ở chung quanh đó, cho nên chẳng dám đuổi theo các con trai của Gia-cốp. Gia-cốp cùng mọi kẻ đi theo đến tại Lu-sơ, là thành Bê-tên, thuộc về xứ Ca-na-an. Người lập tại đó một bàn thờ, đặt tên chốn này là Ên-Bê-tên, vì là nơi Đức Chúa Trời đã hiện ra cùng người trong lúc chạy trốn khỏi anh mình. Khi đó, Đê-bô-ra, mụ vú của Rê-bê-ca qua đời, được chôn dưới thành Bê-tên tại gốc rẽ bộp. Nhân đó, người ta gọi là cây A-lôn-ba-cút. Khi ở xứ Pha-đan-a-ram đến, Đức Chúa Trời lại hiện ra cùng Gia-cốp nữa, ban phước cho người, và phán rằng: tên ngươi là Gia-cốp. Sau này sẽ chẳng gọi Gia-cốp nữa, nhưng sẽ đặt là Israel. Rồi Ngài đặt tên người là Israel. Đức Chúa Trời lại phán rằng: ta là Đức Chúa Trời toàn năng, ngươi hãy sanh sản và thêm nhiều, mọi dân cho đến nhiều dân đều sẽ do nơi ngươi mà sanh, cùng các vua sẽ do nơi ngươi mà ra. Xứ ta đã cho Abraham và Isaac, thì ta sẽ cho ngươi cùng dòng dõi ngươi. Đức Chúa Trời bèn ngự lên nơi Ngài đã phán cùng Gia-cốp. Người dựng một cây trụ một trụ đá tại nơi Đức Chúa Trời đã phán cùng mình, dâng lễ quán và tưới dầu vào. Đoạn, Gia-cốp đặt tên nơi Đức Chúa Trời đã phán cùng mình là Bê-tên. Benjamin sinh ra, Ra-chên qua đời. Ở Bê-tên đi, họ còn cách Ê-phơ-rát chừng vài thôi đường, thì Ra-chên sanh nở. Việc sanh nở của người thật đau đớn. Trong khi khó sanh, bà mụ nói rằng: đừng sợ chi, vì nàng còn có một trai nữa. Vả, bởi Ra-chên gần trút linh hồn, vì đương cơn hấp hối, nên người đặt đứa con trai đó tên là Bê-nô-ni, còn cha nó lại đặt tên là Benjamin. Vậy, Ra-chên qua đời, được chôn bên con đường đi về Ê-phơ-rát, tức là Bết-lê-hem. Gia-cốp dựng một mộ bia, ấy là mộ bia của Ra-chên, đến ngày nay hãy còn di tích. Kể đó, Israel đi, đóng trại ở ngoài nơi tháp Ê-đe. Và nhằm khi Israel ngụ tại xứ này, thì Ru-bên có đến nằm cùng Bi-la, vợ lẽ của cha mình. Israel hay được việc đó. Kể số 12 con trai Gia-cốp. Và Gia-cốp có được 12 con trai. Con của Lê-a là Ru-bên, trưởng nam của Gia-cốp. Kế nữa là Simeon, Lê-vi, Giu-đa, Isaka và Sa-bu-lôn. Con trai của Ra-chên là Joseph và Benjamin. Con của Bi-la, đồi của Ra-chên là Dan và Nép-ta-li. Và con của Sin-ba, đồi của Lê-a là Gát và A-se. Ấy đó là các con trai của Gia-cốp sanh tại xứ Pha-đan-a-ram. Isaac qua đời tại Mamrê. Gia-cốp đến cùng Isaac, cha mình, ở Mamrê, tại thành Kiriath-araba, tức là Hebron, nơi Abraham và Isaac đã kiều ngụ. Isaac hưởng thọ được 180 tuổi, người tuổi cao, tác lớn, thỏa mãn về đời mình, tắt hơi, được về cùng tổ phụ.
Esau và Jacob, hai con trai chôn người.